Xin chào các bạn đã trở lại với căn bếp của cô Ba Bình Dương. Trong video lần này, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một công thức đơn giản và nhanh nhưng vô cùng hấp dẫn và ngon với nguyên liệu chính là đùi gà tươi ngon, một chút tỏi và những gia vị quen thuộc mà căn bếp nào cũng có. Chúng ta sẽ nướng đùi gà cho ra thành phẩm thơm phức, mềm ngọt, vị hài hòa. Nghe mùi thơm là đói bụng liền luôn. Hãy cùng mình khám phá cách làm đùi gà nướng tỏi ngay bây giờ nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình xay 60g tỏi và 2 lát gừng nhỏ. Mình vắt lấy một ít nước tỏi. Phần tỏi còn lại này thì mình cho vô nửa muỗng canh dầu hào, để chút nữa mình cho vô sau nha. Mình dùng ở đây là 5 cái đùi gà, trọng lượng là 750g. Các bạn có thể dùng gà nguyên con cũng được nha. Đùi gà này thì mình đã rửa sạch với muối và giấm sạch sẽ rồi. Trước khi ướp thì mình sẽ đùi gà ra như thế này ha, để đùi gà mình dễ thấm gia vị nha. Đồng thời đến chút nữa khi nướng đó, mình cho tỏi lên trên nó sẽ dễ bám hơn đó các bạn. Bây giờ mình ướp gà nè. Với 5 cái đùi gà này thì mình ướp vào đây 2 muỗng canh nước hành tỏi, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh mật ong, nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để tạo màu đẹp nữa đó. Bạn có thể thay thế bằng dầu màu điều cũng được ha. Cuối cùng thì mình cho thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu có dầu tỏi phi hoặc hành phi thì các bạn dùng cho thơm nhé. Trộn đều lên và mình để 20 phút cho gà thấm gia vị. Sau 20 phút mình nướng gà nha các bạn. Mình dùng nồi chiên không dầu để nướng nè. Xếp gà ra khay có lót giấy bạc bên dưới. Xong rồi mình cho vào nồi chiên không dầu. Nồi chiên không dầu của mình nó hình vuông như vậy nè các bạn. Chức năng của nó giống như cái nồi tròn mà các bạn hay dùng đó. Mình nướng ở nhiệt độ 375 độ F, tương đương khoảng 190 độ C, khoảng thời gian 10 đến 12 phút tùy theo đùi gà lớn hay nhỏ nha. Cứ mỗi bên thì các bạn nướng 5 phút, xong rồi trở qua mặt còn lại và nướng thêm 5 đến 6 phút nữa. Nhớ thăm chừng trong khi nướng nhé các bạn. Phần tỏi xay lúc nãy thì mình cho vào nửa muỗng canh dầu hào trộn lên. Sau khi nướng xong hai mặt thì mình cho phần tỏi này lên mặt xẻ của đùi gà. Và mình nướng thêm 4 đến 5 phút nữa cho tỏi chuyển vàng là được ha. Mình lấy ra xếp ra đĩa trang trí nè, xong rồi thưởng thức thôi. Thịt gà mềm, thơm lừng mùi đặc trưng của tỏi và các gia vị hòa quyện. Tuy gọi là nướng tỏi nhưng không hề bị hăng mùi tỏi đâu nha các bạn. Các gia vị ướp vừa đủ nên thịt gà thấm, vị mặn ngọt đậm đà vừa phải. Ăn với cơm hoặc bánh mì điều hợp và ngon. Với những gia vị đơn giản và một ít thời gian, chúng ta đã có món gà nướng tỏi thơm ngon rồi đó. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.